Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Video thịt nướng theo kiểu của người Hà Nội Diễm chia sẻ cách đây khoảng 1 tháng nhận được rất là nhiều yêu thích. Vì vậy anh Phi Hùng đã chia sẻ thêm cho Diễm công thức chả quạt, là một trong những món nướng rất ngon của người Hà Nội. Cái cách ướp để cho miếng chả thiệt là mềm và thơm thật thơm thì Diễm thấy cũng chưa có ai chia sẻ theo cách này, rất là đặc biệt luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả quạt với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị cái phần đồ chua trước. Diễm có một cái trái đu đủ xanh. Đu đủ xanh này thì mình mua ở trong tiệm Việt của Na Uy là có ha. Và mình gọt vỏ cho sạch, sau đó mình mang mình rửa. Và đu đủ xanh này ngoài để làm đồ chua, mình còn dùng để mình ướp trong thịt, giúp cho thịt nó mềm. Đây là một trong những bí quyết mà ngày xưa để ướp thịt cho mềm mà không cần phải dùng những cái hóa chất hay là những cái chất phụ gia khác. Đu đủ mình sẽ cắt ra thành từng miếng vừa ăn ha, độ dày khoảng 1 mm và mình cần cho công thức này là 100 g. Diễm nêm vào đây 1/2 muỗng cà phê muối, rồi mình dùng đũa đó mình trộn lên cho đều để cho đu đủ nó thấm muối và nó mềm hơn. Mình vắt bỏ nước thì khi mình làm đồ chua sẽ ngon. Diễm có thêm ở đây là một củ cà rốt, Diễm cân được khoảng 100 g, mình gọt vỏ và mình rửa sạch. Sau đó mình cũng cắt cà rốt ra thành từng cái miếng nhỏ ha, bằng cái miếng đu đủ là được, độ dày cũng khoảng 1 mm. 100 g cà rốt đã cắt nhỏ mình cũng cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, rồi mình trộn lên cho đều. Mình để đu đủ và cà rốt cho nó thấm muối khoảng 30 phút cho tới 60 phút thì mình có thể mang mình đi ngâm giấm đường được. Trong thời gian này thì mình đi làm chả nha. Món chả quạt này thì mình cần thịt heo xay hoặc là thịt mình tự băm là ngon nhất. Lượng mỡ trong thịt thì nó từ 15 cho tới 20%. Như vậy khi mà mình nướng lên cái miếng thịt nó sẽ không có bị khô, đồng thời nó vừa mềm mà vẫn có cái độ giòn dai rất là ngon. Ướp thịt heo thì không thể nào thiếu hành được. Công thức này mình cần 50 g hành tím đã lột vỏ và rửa sạch. Sau đó mình sẽ băm cái hành tím này ra cho nhuyễn nha. Mình ướp thịt heo với lại hành tím trước như vậy để cho cái mùi hành nó thấm vào thịt nó thơm. Đồng thời thịt nó cũng lên men tí xíu, khi mà mình nướng cái thịt nó không có bị đỏ như là mình nhìn nó chưa chín đó. Đó, cho hành tím đã băm vào chung với lại thịt heo, mình đeo bao tay vào đó và mình bóp cho thiệt là đều nha. Sau đó mình sẽ để cho thịt nó nghỉ 20 phút cho thịt nó thấm với lại hành đó. Trong thời gian này mình sẽ đi chuẩn bị cái gia vị để mình ướp. Thì như Diễm có nói lúc đầu đó, mình sẽ dùng đu đủ để mình giúp cho cái thịt nó mềm. Đây là một trong những bí quyết nha. Còn nếu mà mình không có đu đủ xanh thì mình có thể thay bằng 1/4 muỗng cà phê muối nở, hay còn gọi là thuốc tiêu mặn ở Việt Nam đó. Mình có 100 g đu đủ xanh mình đã cắt nhỏ ra như vậy, cắt nhỏ để mình dễ xay. Và mình cho vào 25 ml nước. Mình cho nước ít cũng được, quan trọng là cái máy xay nó xay đủ để khi mà nó nhuyễn đó mình sẽ vắt, mình lấy cái phần nước đu đủ xanh này. Nếu mà mình ướp thịt nướng mà nguyên miếng đó, mình cũng có thể áp dụng cái cách này, tức là mình ngâm thịt trong cái nước đu đủ xanh này, cũng giúp cho thịt nó mềm, nó ẩm rất là ngon và nó thơm, nó không phải nghe cái mùi muối nở ha. Mình cho ra đây là 50 ml nước đu đủ xanh. Tiếp theo Diễm có 5 g tinh bột khoai tây. Nếu mà không có tinh bột khoai tây mình có thể thay bằng tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Và để thịt có cái vị ngọt nhẹ đồng thời có cái màu đẹp thì mình có thêm 5 g đường nâu. Nếu mà mình không có đường nâu mình có thể thay bằng đường cát, rồi mình cho thêm tí xíu màu hoặc là không cho màu cũng được. Mình cho thêm 4 g bột nêm gà, còn nếu mà mình ăn bột ngọt thì mình cho 1 muỗng cà phê bột ngọt và mình cho 3 g đường là đủ nha. Nước mắm thì mình cần 1 muỗng canh là 18 g. Mình khuấy cho đường nó tan đều ha, bột nêm gà cũng vậy nữa. Rồi sau đó mình mới cho vào trong cái thịt mà mình đã ướp với hành trước rồi. Khuấy thiệt là đều rồi mình mới cho vào nha. Diễm có thêm ở đây là một cái lòng đỏ. Cái lòng đỏ này Diễm cân nó khoảng 12 g. Nếu mà cái lòng đỏ to thì mình dùng 1/2 cái lòng đỏ là được. Đeo bao tay vào rồi bây giờ mình bóp và mình trộn cho cái hỗn hợp này nó thật là đều và thật là dẻo luôn ha. Đó, mình có thể xoay nó theo một chiều như vậy để thịt nó tạo cái độ kết dính, nó dẻo, khi mà mình nướng cái miếng thịt nó không có bị bể ra. Thời gian thì khoảng chừng 2 tới 3 phút ha.
Và thêm một cái bí quyết nữa để cho cái món chả quạt này nó thơm thiệt là thơm, đó chính là lá lốt. Mình cần 15 gram ha. Lá lốt thì mình mua ở tiệm Việt ở bên Na Uy là có. Mình mua về thì mình rửa sạch, và cái lá lốt này á, mình lấy lá và mình lấy cái phần ngọn non luôn. Mình cắt ra cho nhuyễn ha. Thường mình đi ăn những hàng bún chả thịt nướng, mình thấy sao cái mùi nướng nó rất là thơm, thì đây chính là bí quyết. Nhưng mà người kinh doanh á, không có cho nguyên cái lá vào, tại nếu cho lá vào mình ăn thì mình sẽ biết. Người ta chỉ dắt người ta lấy cái nước cốt thôi. Nước cốt lá lốt hoặc là nước cốt của lá xương sâm sẽ tạo cái mùi thịt nướng rất là đặc biệt. Mình ăn ở nhà thì mình cho luôn cái lá vào như vậy sẽ bổ dưỡng hơn. Sau khi băm nhuyễn rồi thì mình cho lá lốt này vào chung với thịt ha. Và Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tiêu, tiêu này là tiêu đen. Rồi mình trộn đều thêm một lần nữa, vậy là mình đã làm xong cái chả quạt này rồi. Rất là đơn giản, và khi mà mình nướng lên mình sẽ thấy thơm lắm luôn. Đu đủ và cà rốt đó mình đã ngâm được khoảng 30 phút, thì bây giờ mình vắt lại ha, cho nó bớt cái phần nước đi. Nước nó cũng không có ra nhiều đâu, nhưng mà như vậy thì Diễm thấy khi mà mình pha cái đồ chua, cái vị nó sẽ thơm hơn, nó không nghe vị nồng quá của cà rốt hay là đu đủ. Mình nêm vào đây 2 muỗng canh đường nha. Giấm cũng là 2 muỗng canh, giấm này Diễm dùng giấm 5%. Và mình cho thêm 4 muỗng canh nước. Cái muỗng canh của Diễm là 15 ml nha. Nước này là nước lạnh. Rồi mình trộn lên cho thật là đều ha. Mình để ở đây khoảng chừng 30 phút là cà rốt và đu đủ nó sẽ thấm cái giấm, nó có cái vị chua ngọt. Và khi mà mình ăn mình sẽ múc cái nước giấm này vào chung với lại cái nước chấm luôn. Nước chấm thì hôm nay Diễm ăn chung với bún, như vậy Diễm sẽ làm cho nó đậm đà hơn xíu. Còn nếu mà mình thích ăn nó lạc thì mình theo cái công thức bún chả Hà Nội Diễm có chia sẻ rồi nha. Mình cho 50 gram đường nè. Tiếp theo là 180 ml nước, và Diễm dùng nước sôi ha, cho đường nó dễ tan, và mình pha cái nước mắm nó cũng không có bị tanh. Mình khuấy đường cho nó tan hoàn toàn rồi mình mới cho nước mắm vào. Khi mà mình cho nước mắm thì tùy cái độ đạm mà nước mắm mình có đó thì mình cho từ từ thôi. Công thức là 50 ml, nhưng mà mình có thể cho 40 ml trước rồi mình nếm lại, nếu mà mình thấy cái vị nó chưa đậm đà thì mình hãy cho thêm. Và nước mắm này mình không cho giấm thì như Diễm nói đó, khi mà mình ăn mình sẽ múc cái đồ chua trong đó có giấm mình cho thêm vào đây, như vậy thì nó vừa có cái vị chua nhẹ và nó cũng ngon hơn. Chả quạt thì mình sẽ vo ra thành từng viên, sau đó mình ấn cho nó dẹp nha. Thì hôm nay Diễm sẽ nướng thử với 2 cách luôn. Diễm nướng than và Diễm nướng bằng cái nồi chiên không dầu. Thì Diễm thấy khi mà mình vo mình ấn dẹp, mình nên ấn cho nó mỏng mỏng chút. Tại vì lúc mà mình nướng cái miếng thịt nó sẽ phồng lên, nó tròn hơn. Và mình làm cho nó mỏng như vậy thì Diễm thấy mình nướng cái miếng chả nó thơm hơn là mình làm cho cái miếng chả nó dày. Thì đầu tiên nếu mà nướng bằng cái lò nướng mình có cái vỉ thì mình xếp vô như vậy, để khi mà mình chở cái miếng chả nó được nhanh hơn. Than để nướng chả này thì Diễm thấy cái lửa nó cần lớn chút ha. Nếu mà mình đặt lên mình thấy lâu quá mà cái miếng thịt nó chưa có nghe xèo xèo thì mình nên thổi cho lửa nó bùng lên. Có thể như vậy nên gọi là chả quạt, tức là phải quạt cho than nó bùng lên như vậy là lửa nó lớn tí. Đó, mình thấy lửa nó đỏ rực lên thì mình cho cái dĩ thịt lên thì mình sẽ thấy là nó nghe kêu xèo xèo liền. Và nướng lửa lớn chút thì cái mùi rất là thơm. Và khi nướng đó mình phết thêm dầu lên trên ha. Diễm thấy Diễm thử không phết dầu, và Diễm phết dầu thì Diễm thấy mình cho dầu lên như vậy cái miếng chả nó thơm hơn rất là nhiều. Đó, khi mà mình thấy cái miếng chả nó săn nó chắc lại thì mình mở cái dĩ nướng ra và mình trở. Tại vì lửa than có chỗ nóng có chỗ không nóng đó, mình mở ra như vậy thì mình trở cái miếng chả nó được đều hơn. Và mình thấy miếng thịt khô thì mình phết thêm dầu lên ha, như vậy thì rất là thơm. Đó, cái miếng chả nào mà nó chưa có chín đều thì mình cứ để lại cái chỗ mà cái lửa nó cao thôi. Và thời gian nướng chừng 3 cho tới 5 phút rồi nha, rất là nhanh. Khi mà mình thấy miếng chả nó vàng và thơm thiệt thơm thì mình lấy ra khỏi lò được. Đó, mình nhìn miếng chả này rất là mướt luôn và thơm lắm. Và chả quạt này khi mình ăn mình sẽ thấy cái miếng thịt nó rất là mềm, nó béo, nó thơm, nó không phải dai và chắc như là kiểu nem nướng của người miền Nam ha. Rồi bây giờ Diễm chia sẻ thêm cách nướng bằng nồi chiên không dầu. Thì nồi chiên không dầu mình cũng xếp chả vào.
Mình đừng có xếp đặc quá ha, như vậy thì khi mình nướng cái chả nó không có được thơm. Và mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C trong vòng 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ trở mặt chả và mình phết dầu thêm lên. Mình nướng thêm 3 phút nữa thì cái chả này nó chín, hoặc là mình nhìn vào mình thấy cái miếng chả nó vàng. Và nướng bằng nồi chiên không dầu thì Diễm thấy tất nhiên nó không thể nào nó thơm ngon như nướng lửa than được. Ăn kèm thì mình có rau sống, các loại rau thơm của Việt Nam, và mình có bún. Bún thì Diễm thấy Diễm đi ăn nhà hàng hay là Diễm ăn nhiều chỗ thì Diễm thấy cái bún luộc không có được ngon, nên hôm nay Diễm chia sẻ cách luộc bún luôn nha. Diễm dùng hiệu này. Và luộc bún nước phải thiệt là sôi mình mới cho bún vào, như vậy cái bún nó mới dai và nó không có bị bở. Cho bún vào thì mình phải tơi cái sợi bún ra, và lưu ý là lúc nào nước cũng sôi. Nước mà không sôi là bún nó sẽ bị bở liền. Bở mà kiểu như bị sượng luôn á, không có ngon. Và tùy mỗi cái loại bún cái sợi bún này thì Diễm luộc 7 phút thì Diễm thấy nó vừa ngon. Nếu mình thích mềm hơn thì mình luộc 8 phút. Mình nên ăn thử ha. Mình cắn vào mình thấy nó vừa dẻo vừa dai mềm là mình nhắc khỏi bếp. Đó, cái này là Diễm luộc được 7 phút nè. Nhắc khỏi bếp thì mình sẽ cho liền ra một cái rổ. Và mình xả nước lại cho sạch, như vậy cái sợi bún nó sẽ bóng và nó dẻo, nó dai. Và mình để bún cho ráo nước thì thỉnh thoảng mình cũng mình tơi cái bún lên như vậy thì cái sợi bún nó không có bị dính lại với nhau. Và bún luộc Diễm thấy thường 30 phút sau mình ăn nó mới ngon. Khi ăn thì mình múc cái nước mắm ra chén nè. Rồi mình cho thêm vào đây tỏi và ớt băm, tùy mình thích ăn nhiều hay ít ha. Thường là Diễm cho 1 muỗng cà phê. Và cái nước mắm pha theo công thức này thì mình ăn mình chan lên hoặc mình chấm, Diễm thấy cũng vừa ăn. Mình có thể ăn chung với lại chả giò, hoặc là mình ăn chung với lại công thức thịt nướng mà Diễm chia sẻ cách đây 1 tháng rất là ngon. Mình múc đồ chua mình cho chung vào chén nước chấm, và những cái viên chả mình cũng ngâm vào trong cái nước chấm này luôn nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.